Xin chào quý vị và các bạn. Chúng ta hãy cùng nhau bắt đầu một hành trình khám phá hôm nay nhé, để lắng nghe một câu chuyện cổ xưa mà tôi nghĩ là rất thú vị. Thử tưởng tượng một đêm cuối tháng 10 đi, trời se lạnh, không khí có chút gì đó huyền bí. Người ta thì thường hóa trang, thắp đèn, rồi có những lễ hội vui nhộn nữa. Đúng vậy. Đêm đó chính là Halloween đó. Và cái nguồn gốc của nó thì còn xa xưa hơn nhiều người mình nghĩ cơ. Nó bắt nguồn từ lễ hội Samhain của người Celton cổ ở Ireland. Họ tin rằng vào đêm đó thì cái ranh giới giữa thế giới người sống và thế giới linh hồn trở nên mong manh nhất. À, ra là vậy. Thế nên họ mới thắp lửa sáng để xua đuổi những linh hồn không mời mà đến, đúng không ạ? Chính xác. Dần dà thì cái nghi lễ cổ xưa này nó hòa trộn với các phong tục khác và trở thành Halloween như bây giờ. Và nhắc đến Halloween thì không thể không nhắc tới những chiếc đèn lồng được khoét từ quả bí ngô ấy, tỏa ánh sáng ấm áp trong đêm, trông rất đặc trưng. Những chiếc đèn lồng đó có một cái tên rất đặc biệt, Jack-o'-lantern. Đằng sau cái tên và cái hình ảnh quen thuộc đó là cả một truyền thuyết dân gian khá là lâu đời của Ireland. Chính xác. Và hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu câu chuyện về người đàn ông tên Jack và cả nguồn ốc của chiếc đèn lồng bí ngô này nữa. Một câu chuyện mà tôi thấy vừa có chút rùng rợn, lại vừa ẩn chứa bài học nhẹ nhàng. Hãy cùng lắng nghe nhé. Truyền thuyết kể rằng là xưa kia ở Ireland đấy có một anh chàng tên là Jack. Anh ta thì nổi tiếng khắp vùng, nhưng mà không phải vì điều gì tốt đẹp cả đâu. Jack này, nghe nói là thông minh, lanh lợi lắm, nhưng mà cái tính tình thì lại vô cùng keo kiệt, bủn xỉn. Đã thế, anh ta còn rất thích bày trò trêu chọc, lừa gạt người khác để mua vui nữa. Vì thế mà nói chung là chẳng mấy ai ưa, tiếng xấu thì đồn xa. Thế rồi, một buổi tối nọ, khi Jack đang ngồi trong quán rượu quen thuộc của mình, thì một nhân vật không ai mong đợi xuất hiện. Đó chính là quỷ dữ, Devil đó. Quỷ đến để thực thi nhiệm vụ của mình, là bắt linh hồn của Jack xuống địa ngục vì những tội lỗi mà anh ta đã gây ra. Ôi chà, Jack dù có chút hoảng sợ khi mà đối mặt với quỷ, nhưng mà cái đầu mưu mẹo của anh ta xem ra vẫn hoạt động rất nhanh. Anh ta tỏ vẻ bình tĩnh lắm, nói với quỷ là "Ô, được thôi, tôi sẽ đi theo ngài. Nhưng mà trước khi đi ngài có thể cho tôi uống nốt cái ly bia cuối cùng này không? Coi như là ước nguyện cuối đời vậy." Quỷ thì nghĩ rằng là Jack đằng nào cũng không thoát được rồi, nên là cũng đồng ý chờ. Nhưng mà khi Jack uống xong ly bia, đến lúc tính tiền thì anh ta lại vờ lục túi rồi nhún vai. Chết thật, tôi lại không mang theo đồng nào rồi. Xong rồi Jack quay sang quỷ, nảy ra một ý. Hay là thế này, ngài thì có phép thuật cao siêu, hãy biến thành một đồng xu bạc đi. Tôi sẽ dùng đồng xu đó trả tiền bia, rồi ngài biến trở lại hình dạng cũ là được mà. Quỷ nghe thấy cũng có vẻ hợp lý, lại thêm cái phần tự phụ về sức mạnh của mình nữa, nên là không ngần ngại, biến ngay thành một đồng xu bạc sáng loáng. Chỉ chờ có thế thôi, Jack nhanh như cắt vô lấy cái đồng xu bạc và lập tức nhét nó vào trong túi áo của mình. Cái điều đặc biệt là trong chiếc túi đó, Jack luôn giấu một cây thánh giá nhỏ bằng bạc, cái vật mà quỷ dữ vô cùng sợ hãi. Bị nhốt cùng cây thánh giá thì quỷ không thể nào biến trở lại hình dạng thật được nữa, chỉ còn là một đồng xu bất lực thôi. Quỷ lúc đó thì vô cùng tức giận và hoảng sợ, cố gắng vùng vẫy nhưng mà không thể nào thoát ra khỏi cái sức mạnh linh thiêng kia. Jack lúc này mới cười phá lên khoái trá. Anh ta nói với quỷ đang bị giam giữ: "Ta sẽ thả ngươi ra, nhưng mà ngươi phải hứa với ta một điều." Quỷ thì tức tối hỏi điều kiện là gì. Jack liền ra giá: "Ngươi phải hứa rằng trong suốt 10 năm tới, ngươi sẽ không được quấy rầy ta, không được tìm cách bắt linh hồn ta nữa." Bị mắc kẹt rồi, không còn lựa chọn nào khác, nên là quỷ đành phải miễn cưỡng đồng ý với cái thỏa thuận của Jack. Chỉ đến khi quỷ đưa ra lời hứa rồi thì Jack mới mở túi, lấy đồng xu ra. Quỷ lập tức biến trở lại hình dạng cũ, hậm hực bỏ đi, lòng thì đầy căm tức vì bị một kẻ người trần lừa gạt 40 năm. Thấm thoát trôi qua nhanh thật. Jack thì vẫn chứng nào tật nấy, tiếp tục cuộc sống với cái tính keo kiệt và những trò lừa đảo không thay đổi. Anh ta dường như là đã quên mất cái cuộc gặp gỡ với quỷ năm xưa rồi. Nhưng mà quỷ thì không quên đâu. Đúng ngày đúng hẹn, tròn 10 năm sau, quỷ lại xuất hiện trước mặt Jack. Lần này thì với vẻ mặt còn đáng sợ hơn nữa, quyết tâm là không để bị lừa lần nữa. Lần này thì Jack biết là tình thế nguy hiểm hơn nhiều rồi. Nhưng mà cái bản tính danh ma của anh ta lại trỗi dậy. Jack nhìn thấy một cây táo cổ thụ gần đó đang say chĩu quả, liền tỏ vẻ yếu đuối, nói với quỷ:
Tôi biết tôi không thể thoát được ngài lần này, nhưng mà trước khi đi, làm ơn hãy giúp tôi một việc cuối cùng. Ngài có thể trèo lên cây kia, hái cho tôi một quả táo được không? Tôi muốn nếm vị ngọt lần cuối, mà giờ già yếu quá rồi, không còn sức trèo nữa. À, quỷ nghe vậy, nghĩ rằng chỉ là một yêu cầu nhỏ nhặt thôi. Hái một quả táo thì có gì khó khăn đâu. Với lại, Jack đang đứng ngay đây, làm sao mà chạy thoát được nữa. Thế là quỷ nhanh nhẹn, trèo tót lên cây táo để hái quả. Đây chính là cái thời cơ mà Jack chờ đợi. Ngay khi quỷ vừa leo lên cây ấy, Jack liền rút con dao nhỏ luôn mang theo bên người ra, nhanh tay khắc liên tiếp hình những cây thánh giá lên khắp thân cây táo, ngay phía dưới gốc. Khi quỷ hái xong quả táo, định treo xuống thì... hỡi ôi, không tài nào xuống được. Những cái hình thánh giá mà Jack khắc trên thân cây đã tạo thành một cái vòng vây vô hình đầy quyền năng, giam chặt quỷ trên cành cây cao. Quỷ lại một lần nữa nhận ra là mình đã bị Jack lừa. Lần thứ hai rồi. Vâng, Jack đứng dưới gốc cây, ngước nhìn quỷ đang mắc kẹt và nói: xem ra ngài lại thua ta rồi. Lần này ta sẽ thả ngài ra, nhưng mà ngài phải đưa ra một lời thề còn quan trọng hơn lời hứa 10 năm trước. Quỷ thì tức điên lan rồi, gầm gừ: ngươi lại muốn gì nữa đây? Jack thì mỉm cười đầy ẩn ý, đáp: ngài phải thề rằng từ nay về sau, cho dù ta có chết đi, ngài cũng sẽ không bao giờ được phép đưa linh hồn của ta xuống địa ngục. Wow, đây là một yêu cầu thực sự táo bạo đấy chứ. Bị giam trên cây, lại thêm cái nỗi uất hận vì bị lừa đến 2 lần. Nhưng mà quỷ biết mình không còn lựa chọn nào khác. Để được tự do, quỷ buộc phải cắn răng chấp nhận cái lời thề độc địa đó. Và chỉ sau khi quỷ trịnh trọng đọc lời thề, thì Jack mới dùng dao xoái đi những hình thánh giá đã khắc trên thân cây. Quỷ lập tức thoát ra được. Nhưng mà cơn giận dữ và sự xấu hổ khiến quỷ chỉ muốn biến mất ngay lập tức thôi. Từ đó thì quỷ giữ lời hứa, không bao giờ tìm đến Jack nữa. Jack cứ thế tiếp tục sống cuộc đời của mình, rồi cũng già đi theo năm tháng. Rồi cũng đến ngày Jack trút hơi thở cuối cùng. Linh hồn của Jack rời khỏi thể xác, theo lẽ thường thì tìm đường lên thiên đàng. Nhưng mà khi đến cổng thiên đàng ấy, thì Thánh Peter, người giữ cổng, đã chặn Jack lại. Thánh Peter nghiêm khắc nói: Jack à, ngươi đã sống cả một cuộc đời đầy gian dối, ích kỷ và keo kiệt. Ngươi không xứng đáng được hưởng hạnh phúc nơi đây đâu. Thiên đàng không có chỗ cho ngươi. Ôi, bị thiên đàng từ chối, linh hồn Jack buồn bã và thất vọng lắm. Đành quay đầu bay xuống địa ngục, hy vọng là ít ra cũng có một nơi để dung thân. Nhưng mà chớ chiêu thay, khi đến cổng địa ngục, Jack lại gặp đúng cái vị quỷ năm xưa mình từng 2 lần lừa gạt. Mai, Jack, ta rất tiếc. Ta không thể cho ngươi vào đây được. Ngươi quên lời thề ta đã hứa với ngươi rồi sao? Ta đã thề là sẽ không bao giờ đưa linh hồn ngươi xuống địa ngục. Mà lời thề là lời thề, ta không thể phá bỏ được. Vậy là Jack rơi vào tình cảnh thật là bi đát. Thiên đàng thì không nhận, địa ngục cũng chẳng dùng. Linh hồn của Jack trở nên cô động, kẹt lại ở một cái không gian tăm tối, lạnh lẽo và vô định giữa hai thế giới, không biết phải đi về đâu nữa. Trong cái nỗi tuyệt vọng đó, Jack mới than thở với quỷ. Vậy giờ tôi phải làm sao? Tôi phải đi đâu trong cái bóng tối mịt mù này đây? Làm sao mà tôi thấy đường đi? Quỷ nhìn Jack lang thang trong bóng tối. Có lẽ trong lòng cũng thoáng chút thương hại cho kẻ đã từng lừa mình. Hoặc là có lẽ chỉ muốn Jack đi cho khuất mắt thôi. Quỷ liền cúi xuống, nhặt một hòn than hồng đang cháy rực trong lò lửa của địa ngục, ném về phía Jack và nói: đây, cầm lấy mà soi đường. Jack vội đón lấy hòn than đỏ rực. Nhưng mà than thì nóng bỏng tay, làm sao mà cầm nó đi mãi được? Hơn nữa, làm sao để giữ cho nó cháy sáng lâu trong gió lạnh đây? Jack nhìn quanh quất trong bóng tối. May thầy, Jack nhìn thấy bên vệ đường có một củ cải tròn trịa mà ai đó làm rơi. Lại một lần nữa, cái sự lành trí lóe lên. Jack dùng con dao nhỏ quen thuộc của mình, cẩn thận khoét rỗng ruột củ cải ra, tạo thành một cái vỏ rỗng. Sau đó, Jack nhẹ nhàng đặt hòn than hồng đang cháy vào bên trong củ cải. Cái ánh sáng ma quái màu đỏ cam từ hòn than nó xuyên qua lớp vỏ mỏng của củ cải, tạo thành một chiếc đèn lồng đơn sơ thôi, nhưng mà cũng đủ để chiếu rọi một khoảng không gian nhỏ bé xung quanh. Và thế là, theo truyền thuyết, linh hồn của Jack, tay cầm chiếc đèn lồng làm từ củ cải và hòn than địa ngục ấy, cứ phải lang thang vĩnh viễn trong cõi u minh giữa thiên đàng và địa ngục, không bao giờ tìm được nơi an nghỉ. Người dân Ireland xưa, khi mà kể lại câu chuyện này, đã gọi cái linh hồn đó là Jack of the Lantern, nghĩa là Jack và chiếc đèn lồng. Lâu dần, cái tên đó được đọc chạy đi và trở thành Jack O'Lantern như chúng ta biết ngày nay đó.
Vậy là chúng ta đã biết nguồn gốc cái tên Jack O'Lantern rồi. Nhưng mà tại sao ngày nay chúng ta lại dùng quả bí ngô thay vì củ cải để làm đèn lồng Halloween ạ? Đó lại là một câu chuyện khác. Nó gắn liền với lịch sử di cư cơ. Vào thế kỷ 19, rất nhiều người Ireland đã rời quê hương đến Mỹ để tìm kiếm một cuộc sống tốt đẹp hơn. Họ mang theo những phong tục, tín ngưỡng và cả những câu chuyện cổ của mình nữa. Trong đó thì có truyền thuyết về rách Hà Tiện và cái tục lệ làm đèn lồng vào đêm Halloween. Vâng. Khi đến vùng đất mới, họ vẫn muốn duy trì cái truyền thống làm đèn Jack O'Lantern. Tuy nhiên, ở Mỹ thì củ cải lại không phải là loại nông sản phổ biến và dễ kiếm nhờ quê nhà. Thay vào đó, họ lại thấy một loại quả khác có rất nhiều, chính là quả bí ngô, pumpkin đó. Người Ireland nhận thấy rằng là quả bí ngô không chỉ có sẵn mà nó còn to hơn này, vỏ mềm hơn củ cải, lại có cái màu vàng cam rực rỡ rất đẹp mắt nữa. Cái việc khoét rỗng này rồi khắc hình mặt người hay mặt quỷ lên quả bí ngô nó cũng dễ dàng hơn nhiều. Chiếc đèn lồng làm từ bí ngô trông ấn tượng và lung linh hơn hẳn. Ra vậy. Thế là dần dần quả bí ngô đã thay thế củ cải để trở thành cái nguyên liệu chính làm đèn Jack O'Lantern ở Mỹ. Rồi từ Mỹ, cái phong tục này lan tỏa ra khắp thế giới. Hình ảnh quả bí ngô được khoét mặt cười tinh nghịch hay là mặt quỷ dữ tợn, bên trong thì có ánh nến hoặc đèn sáng ấy, đã trở thành biểu tượng không thể thiếu và được yêu thích nhất trong đêm lễ hội Halloween. Dù chỉ là một câu chuyện cổ tích thôi, nhưng mà truyền thuyết về Jack Hà Tiện ấy cũng gửi gắm một cái thông điệp khá là giản dị đúng không? Câu chuyện như muốn nhắc nhở chúng ta rằng là nếu mà sống một cuộc đời chỉ biết lừa lọc, ích kỷ và keo kiệt ấy, thì dù có thông minh, lanh lợi đến đâu đi nữa, cuối cùng thì cũng sẽ không tìm được sự bình yên và hạnh phúc thực sự đâu. Vâng, ngược lại giữ cho trung thực này, lòng tốt và biết sẻ chia với người khác mới chính là cái ngọn lửa ấm áp, là ánh sáng dẫn lối chúng ta đi qua những khó khăn tăm tối trong cuộc sống để tìm thấy niềm vui và sự thanh thản trong tâm hồn mình. Đó là một bài học nhẹ nhàng mà ẩn sau câu chuyện có vẻ hơi rùng rợn về Jack và quỷ dữ kia. Vậy là chúng ta vừa cùng nhau ngược dòng thời gian, khám phá câu chuyện về Jack Hà Tiện và hiểu được tại sao những chiếc đèn lồng bí ngô lại trở thành biểu tượng của Halloween rồi. Từ một truyền thuyết dân gian của Ireland về một linh hồn lang thang với chiếc đèn củ cải, qua cái hành trình di cư đến Mỹ, nó đã biến đổi thành chiếc đèn bí ngô rực rỡ mà chúng ta thấy ngày nay. Chiếc đèn ấy giờ đây không chỉ mang ý nghĩa xua đuổi tà ma hay là nhắc nhớ về số phận của Jack đâu, mà nó còn là biểu tượng của niềm vui, sự sáng tạo và cả ánh sáng hy vọng trong đêm tối nữa. Câu chuyện về Jack và chiếc đèn bí ngô đến đây là kết thúc rồi. Và xin gửi lời cảm ơn đặc biệt đến các bạn nhỏ đã chú ý lắng nghe câu chuyện cổ tích ngày hôm nay nhé. Hy vọng câu chuyện đã mang lại những giây phút thú vị và một góc nhìn mới về biểu tượng quen thuộc của đêm Halloween. Xin chào và hẹn gặp lại!